không á? Có trái không? Bơ to sợ mất có trái nữa trơn hả? Này coi ống nước tới mùa tới giờ nó phun nước tự động nè. Nên cỏ nó sạch sẽ lắm. Có một tháng có người tới cắt tỉa gọn gàng sạch sẽ mấy cái viền này nè. Là mình phải trả cái tiền khu á, mỗi một tháng mình trả tiền khu á. Mình trả cái tiền khu thì cái khu này rất là sạch sẽ đẹp luôn, ngăn nắp lắm, có đường viền rõ ràng hết trơn á. Rồi giờ hai mẹ con mình đi bộ về là trời nắng lên nè. Hồi nãy đi trời còn bóng đèn luôn á.